thể đều bắt chúng ta ngủ. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra nếu như chúng ta không ngủ trong một ngày, một tuần, thậm chí là lâu hơn nữa? Tất cả những điều điên rồ này sẽ có ngay sau đây. Cùng xem nhé. Sau 12 tiếng không ngủ ta bắt đầu cảm thấy mệt mỏi. Sau 14 tiếng không ngủ chúng ta bắt đầu cảm thấy ngáp liên tục. Lúc này là cơ thể thông báo là hãy đi ngủ đi. Sau 18 tiếng không ngủ bạn không thể lái xe. Sau 22 giờ không ngủ thì dopamine sẽ tiết ra ở mức cao nhất để giữ cho bạn tỉnh táo. Sau 23 giờ liên tục mà không ngủ thì chúng ta sẽ bị gia tăng ham muốn bởi vì gia tăng dopamine. Mình thì chưa trải qua bao giờ, không biết là có ai đã từng trải qua chưa thì có thể để lại cảm nhận nha. Đúng một ngày 24 giờ mà không ngủ thì chúng ta bắt đầu rơi vào cảm giác như là bị say rượu. Đúng là khi mà thiếu ngủ thì chúng ta sẽ đi đứng không còn linh hoạt nữa. Cũng sau đúng một ngày không ngủ thì chúng ta bắt đầu bị mất nhận thức. Sau 28 giờ không ngủ thì chúng ta bắt đầu có cảm giác buồn nôn bởi vì hormone cortisol tiết ra bị gián đoạn. Đây là hormone giúp chúng ta giảm stress. 29 giờ không ngủ thì chúng ta thật sự là cạn kiệt năng lượng. Và lúc này thì da dẻ của chúng ta cũng đã bắt đầu bị xuống sắc. Và tiếp nhận thông tin thì cũng bị chậm chạp nữa. Và đúng sau 30 giờ không ngủ thì chúng ta bắt đầu bị đau cột sống. Bởi vì đúng là cột sống của chúng ta đã hoạt động được tới 30 tiếng mà chưa nằm xuống rồi. Sau 32 giờ thì chúng ta sẽ có cảm giác là rất dễ tức giận. Wow, 1 ngày rưỡi không ngủ rồi. Sau 33 giờ thì mắt chúng ta sẽ bắt đầu trở nên rất là đỏ. Sau 35 tiếng không ngủ thì cơ bắp khắp cơ thể của chúng ta sẽ bị đau nhức. Vì đúng là chúng ta chưa có nghỉ nên là cơ bắp nó không được hồi phục. Cùng với đó là tâm trạng của bạn sẽ bị thay đổi, chóng mặt, vui buồn lẫn lộn. Sau 36 giờ thì cái gương mặt của chúng ta sẽ trở nên nhợt nhạt bởi vì bao nhiêu là sự mệt mỏi trong cơ thể đều bộc lộ ra hết cả rồi. 38 giờ bạn sẽ bắt đầu có cảm giác là không thiết tha cuộc sống này nữa. Và sau 39 giờ thì cơ thể của chúng ta bắt đầu rơi vào ngủ vi mô. Nghĩa là cơ thể đã tự động mà nghỉ ngay khi mà chúng ta vẫn còn mở mắt và tỉnh táo bình thường. Sau 41 giờ không ngủ gần 2 ngày rồi thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn một thứ thành hai thứ. Và bởi vì khi mà chúng ta mất ngủ thì những cái tế bào não nó bị bất hoạt. Khi mà nhìn các cái ngoại vật xung quanh nó đều bị nhòe ra thành 2-3 lớp. Sau 43 giờ liên tục không ngủ chúng ta sẽ bắt đầu bị bệnh. Sau 46 giờ thì chúng ta bắt đầu nói lắp. Sau 48 tiếng thì chúng ta không thể đứng vững nữa vì không còn khả năng giữ thăng bằng cho cơ thể. Cái lúc này mà chúng ta cố gắng đi lại thì rất có thể là bị vấp ngã. Sau 49 giờ thì ta không thể cầm nắm đồ vật. Lúc này nếu mà ta cố gắng cầm nắm thì cũng rất có thể là làm rơi vỡ. Sau 48 giờ thì chúng ta sẽ bị rơi vào cái tình trạng gọi là ảo thính giác. Tức là sẽ luôn luôn nghe thấy có ai đó gọi tên mình ở bên trong tai. Cái tình cảnh này thì thật sự nghe hơi bị đáng sợ. Sau 50 giờ thì bụng ta sẽ đói cồn cào. Chúng ta bắt đầu thèm ăn những đồ ngọt và những thứ giàu calo. Và cũng sau 50 giờ thì da của chúng ta bắt đầu nổi ban. Bởi vì lúc này thì cái hệ miễn dịch đang rất là kiệt quệ. Sau 51 tiếng không ngủ thì chúng ta có thể bị phát cáu lên bởi bất cứ một cái thứ gì xảy đến. Sau 52 giờ thì bạn sẽ rơi vào cái hành vi bốc đồng bởi vì luôn có cảm giác muốn được bù đắp. Sau 55 giờ thì chúng ta sẽ rơi vào rối loạn lo âu. Đây là một bệnh lý, sẽ bị sợ hãi quá mức, tim đập nhanh, mồ hôi đầm đìa, mệt mỏi thở dốc. Sau 60 giờ thì chúng ta bắt đầu run rẩy và nhiệt độ của cơ thể xuống rất là thấp. Cũng sau 60 giờ, gần 3 ngày không ngủ, chúng ta sẽ rơi vào trầm cảm, nhiệt độ của cơ thể xuống thấp. Lúc này thì coi hài cũng không thể cười nổi nữa. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ thấy là một màn đêm tối dần che trước mắt. Cái này cũng rất là gợi nhớ đến cái video trước là nói về việc chúng ta sẽ không chớp mắt liên tục. Sau 3 ngày rồi thì bây giờ chúng ta sẽ rơi vào ảo giác. Tức là vật đang đứng im thì ta sẽ thấy nó di chuyển. Vật ở dưới đất thì ta có thể thấy nó bay bổng lên. Sau 73 giờ thì giờ ta chẳng còn cái cảm giác yêu đương gì nữa. Dù là một cô gái hay là một chàng trai vô cùng hấp dẫn đứng trước mặt ta. Sau 3 ngày không ngủ thì cái lúc này phải nói là mặc kệ đời rồi. Còn sau 80 giờ không ngủ thì xương của chúng ta lúc này rất là yếu. Do là đã liên tục chúng ta không ngủ nên là cái xương nó không được sửa chữa. Cái lúc này chắc là chúng ta chỉ muốn là ngã gục xuống. Sau 84 giờ thì chúng ta sẽ bị mắc vào một cái hiện tượng gọi là hiện tượng đội mũ. Tức là luôn có cảm giác có một cái mũ bao quanh đầu, trong khi là chúng ta không hề đội một cái mũ nào cả. Đừng có ai có cái suy nghĩ là thử để mà trải qua cái cảm giác này nhá. Sau 86 giờ không ngủ thì lúc này chúng ta đã bị cái hiện tượng gọi là hoang tưởng. Đây là một cái mức độ cực đoan của bệnh tâm thần. Sau 80 giờ thì nhiệt độ của cơ thể xuống thấp nghiêm trọng. Sau 90 giờ không ngủ thì chúng ta bắt đầu xuất hiện các vết bầm ở trên da. Bởi vì cái lúc này thì da của chúng ta sẽ rất là nhạy cảm với những cái tác động đến từ bên ngoài. Bởi vì cái hệ miễn dịch nó đã rất là suy yếu rồi. Sau 92 giờ không ngủ thì cái lúc này huyết áp của chúng ta rất là cao. Bình thường mà chúng ta chỉ ngủ dưới 5 giờ một ngày thì lúc này huyết áp cũng đã tăng rồi. Trong khi mà chúng ta cứ thức hoài thì là tim nó phải hoạt động, nó đâu có được nghỉ đâu. Sau 96 giờ tức là 4 ngày rồi chúng ta chưa có
ngủ thì cái lúc này chúng ta rơi vào rối loạn giải thể nhân cách, nghĩa là chúng ta sẽ nhìn cái thế giới xung quanh này cảm giác là nó không có thật nữa. Kèm với đó là triệu chứng rối loạn tâm thần giấc ngủ, như là việc chúng ta chạm vào bất kỳ một cái vật gì đó. Nhưng mà mình nghĩ là tới cái lúc này thì chắc là chúng ta cũng gần như là muốn đi lên thiên đường rồi đấy. Sau 4 ngày không ngủ thì bắt đầu những cơn đau tim đầu tiên sẽ xuất hiện và tiềm ẩn nguy cơ đột quỵ. Sau hơn 4 ngày thì não bị tổn thương. 8 ngày đó ok, hơn 1 tuần không ngủ rồi. Bạn đang có nguy cơ cao mắc bệnh tiểu đường sau 8 ngày không ngủ, bởi vì insulin đã không còn thực hiện đúng cái chức năng của nó, bởi vì nó thực hiện đúng khi mà chúng ta ngủ. Sau ngày thứ 9 thì chúng ta rơi vào trạng thái zombie, bởi vì lúc này toàn bộ các chức năng của cơ thể đều xuống cấp nghiêm trọng. Và ngay sau ngày thứ 10 thì chúng ta có thể phải hứng chịu một cơn đau tim nghiêm trọng, bởi vì cho tới lúc này thì cortisol bất ổn làm cho cơ tim không được nghỉ ngơi, và đã tới lúc thì nó phải đình công. Vâng, và cuối cùng thì vào trưa ngày 10 thì chúng ta sẽ rời xa trần thế này, và cũng có thể nói chính là ngày hiện tại thì kỷ lục của thế giới là 264 giờ không ngủ, và theo các chuyên gia thì đây cũng chính là giới hạn của con người. Nếu mà ai vượt qua cái ngưỡng này thì chắc chắn là ra đi luôn. Nhưng mà mình nghĩ là tới lúc mà cơ thể mệt mỏi và bắt chúng ta đi ngủ rồi gì chúng ta có cố gượng thì cũng không thể thức nổi.